Euro 2024, Anh hòa thất vọng trước Đan Mạch. Lượt trận thứ hai vòng bảng C Euro 2024, đội tuyển Anh hòa 1-1 với đội tuyển Đan Mạch ở trận đấu diễn ra trên sân vận động Deutsche Bank Park. Bước vào trận đấu, đội tuyển Anh đã chứng minh trình độ được đánh giá cao khi áp đảo đối thủ Đan Mạch này ở những phút đầu tiên. Sự cơ động ở hai hành lang cánh đã giúp Tam sư có nhiều tình huống nguy hiểm không thành của Kasper Schmeichel, và đoàn quân của huấn luyện viên Southgate đã cụ thể hóa cơ hội thành bàn thắng trong một tình huống như vậy. Phút 18, Kyle Walker với khả năng bứt tốc đã trừng phạt sai lầm của hậu vệ bên phía Đan Mạch. Cầu thủ 34 tuổi đã có đường căng ngang chính xác để đội trưởng Harry Kane đệm bóng mở tỷ số 1-0 của trận đấu. Chiếm được thế dẫn trước, tưởng chừng các cầu thủ Anh sẽ thi đấu hưng phấn hơn, thế nhưng họ lại bất ngờ để thế trận rơi vào tay đối thủ. Nhưng chủ lính chỉ lấy nhiều kiểm soát bóng và có nhiều tình huống bắn phá về phía khung thành Pickford. Qua những nỗ lực không ngừng nghỉ, các cổ động viên Đan Mạch đã được ăn mừng bàn thắng với cú dứt điểm đẹp mắt của Morten Hulman ở phút 34, đồng thời đưa trận đấu trở về vạch xuất phát. Sự dưới sức của tuyển Anh vẫn chưa dừng lại khi đoàn quân của Southgate liên tục để mất bóng và khiến cho khung thành phải đặt vào tình trạng báo động. Do vậy đã không có thêm bàn thắng nào và hiệp 1 khép lại với tỷ số hòa 1-1. Bước sang hiệp 2, đội tuyển Anh một lần nữa đẩy cao đội hình để tìm kiếm bàn thắng. Do vậy, điểm nhấn đáng chú ý nhất chỉ là cú sút chạm cột dọc của Phil Foden ở phút 56. Sau đó, Southgate quyết định tăng cường hàng công với những sự thay đổi vô cùng chất lượng. Lần lượt Conor Gallagher, Jarrod Bowen, Eberechi Eze và Oli Watkins được tung vào sân. Thế nhưng, những đường tấn công nguy hiểm chỉ dừng lại ở mức cơ hội. Đẩy cao tấn công nhằm tìm kiếm bàn thắng, Tam sư suýt chút nữa đã phải trả giá khi Đan Mạch có những pha phản công đầy sắc bén. Chỉ có may mắn và tài năng của Pickford đối giúp cho tuyển Anh không phải nhận bàn thua. Dù chỉ giành được 1 điểm, thế nhưng đội tuyển Anh vẫn vững vàng ở ngôi đầu bảng C với 4 điểm có được. Trong khi đó, đội tuyển Đan Mạch có được 2 điểm sau 2 lượt đầu, ngang bằng với Slovenia. Tỏa sáng phút bù giờ, Luka Jovic giúp Serbia nách qua khe cửa hẹp. Trận đấu gần như quyết định sống còn với cả hai bên giữa Slovenia và Serbia. Dù đã có cho mình lợi thế dẫn trước, nhưng hậu phương Slovenia vẫn chấp nhận kết quả hòa chung cuộc nhờ vào sự tỏa sáng của Luka Jovic. Bước vào trận đấu mang nặng tính sinh tử khi cả hai đội đều cần giành về 3 điểm để tiếp tục hành trình du đấu tại nước Đức. Slovenia với quyền được kiểm soát bóng trước đã nhanh chóng đẩy cao đội hình nhằm tạo áp lực lên phía khung thành Serbia. Dù đã tạo ra được một số cơ hội dứt điểm ngay từ những phút đầu tiên, nhưng chừng đó là chưa đủ để hàm công Slovenia làm khó thủ thành Predrag Rakovic. Đáp trả lại động thái này, Serbia giành lại cho mình thế chủ động trong trận đấu. Phút thứ 27, tiền đạo Dusan Vivahovic có pha banh người đánh đầu đẹp mắt nhưng lại chưa thể ghi bàn nhờ vào nỗ lực cứu thua xuất sắc của thủ môn Jan Oblak. Những phút sau đó, thế trận trở lại dành cho Slovenia. Họ cũng dành cho mình cơ hội lớn đầu tiên khi Elsic có tình huống đi bóng đẩy khéo léo vào vòng cấm và tung ra cú dứt điểm, nhưng rất tiếc bóng lại tìm tới cột dọc không thành Serbia. Tuy là thế trận đôi công, nhưng cả hai đội vẫn chưa thể tìm kiếm cho mình bàn thắng mở tỷ số. Với tổng cộng 4 lần dứt điểm trúng đích nhưng chưa thành bàn, hiệp 1 trận đấu khép với tỷ số 0-0 cho cả đôi bên. Hiệp 2 bắt đầu với các màn ăn miếng trả miếng liên tục diễn ra giữa hai đội. Với mặt trận đôi công như vậy, việc hàng phòng thủ để lộ ra sơ hở là điều khó tránh khỏi. Phút 68, Elsic trong tình huống phản công nhanh đã có cú căng ngang đẹp mắt. Để dọn cố cho Kanecknik lao lên tục ra cú đệm bóng cận thành và mang về bàn thắng mở tỷ số cho Slovenia. Để bị dẫn trước khi trận đấu không còn quá nhiều thời gian, Serbia đã cho thấy quyết tâm chống trả mãnh liệt hơn. Dù có cho mình vô số tình huống dứt điểm, nhưng may mắn vẫn chưa mỉm cười với các cầu thủ đại bàng trắng. Thoải mái cho đến phút bù giờ cuối cùng của trận đấu ở tình huống phạt góc, Ivan Ili mới có đường chuyền đầy sắc sảo để giúp người đồng đội Anh là Luka Jovic tỏa sáng với pha đánh đầu dứt điểm cận không thành và nâng tỷ số trận đấu lên 1-1. Ngay trong phút bù giờ cuối cùng của trận đấu khép lại với đầy nuối tiếc với Slovenia vì họ đã lỡ mất cơ hội giành về 3 điểm ngay trong những giây phút cuối cùng của trận đấu. Để từ đó cánh cửa dẫn họ tới vòng đấu tiếp theo đang ngày càng hẹp, nhất là khi những cái tên xếp trên họ đều đã có cho mình ít nhất 1 điểm. Với Serbia, bàn thắng cứu thế của Luka Jovic đã giúp họ có được tổng cộng 4 điểm trên bảng xếp hạng. Và chắc chắn, thầy trò huấn luyện viên Mark có thể phần nào yên tâm với kết quả của trận đấu khi cơ hội để họ tiếp tục tiến đến vòng mùng 1 tháng 8 vẫn còn nguyên. Tuy vậy, đại bàng trắng sẽ chưa thể sớm vui mừng khi họ sẽ chạm trán đội tuyển quốc gia Anh trong trận đấu cuối cùng khép lại vòng bảng. Tây Ban Nha quá mạnh, Italy may lắm mới thua 1 bàn. Đội tuyển Tây Ban Nha biến Italy từ vị thế đương kim vô địch châu Âu thành đội bóng chiếu dưới toàn tập trong trận đấu rạng sáng nay, ngày 21 tháng 6. Màn so tài giữa Tây Ban Nha và Italy, trận cầu đinh đầu tiên của Euro 2024 không phải là cuộc đấu cân sức như kỳ vọng. Khán giả vẫn được chứng kiến những pha tấn công dồn dập và sôi nổi. Tuy nhiên, sự hấp dẫn ấy chỉ là diễn biến một chiều. Đội tuyển Tây Ban Nha hoàn toàn làm chủ trận đấu. Tôi từng nói rằng không có đội bóng nào mạnh hơn Tây Ban Nha. Tôi vẫn giữ quan điểm này. Huấn luyện viên Luis de la Fuente phát biểu đầy tự tin sau trận đấu. Quả thực, đội tuyển Tây Ban Nha thể hiện sự vượt trội so với đối thủ, ít nhất là trong 2 lượt trận đầu tiên.
Theo dõi trận đấu trên sân vận động thành phố Gelsenkirchen, người hâm mộ không thể nhận ra dáng dấp của nhà đương kim vô địch Euro. Tây Ban Nha biến Italy thành đội bóng hạng xoong. Các cổ động viên Italy có thể tiếc nuối. Họ chỉ thủng lưới một lần duy nhất với pha phản lưới của trung vệ Riccardo Calafiori. Tuy nhiên, việc đội bóng có biệt danh Azzurri chỉ thua với tỷ số sát nút là thành quả mang dấu ấn cá nhân nhiều hơn tập thể. Tài khoản X Twitter của Otta Analyst nhận xét ngắn gọn: Italy may lắm mới chỉ thủng lưới một bàn. Theo hệ thống dữ liệu của WorldScore, cầu thủ được chấm điểm cao nhất của Italy ở trận này không có gì bất ngờ là Gianluigi Donnarumma 7,6 điểm. Những cầu thủ còn lại của đội đương kim vô địch châu Âu không ai vượt qua mốc 6,8 điểm. Thống kê trận đấu chứng minh điều đó. Đội tuyển Tây Ban Nha thực hiện 56 pha tấn công, 20 cú dứt điểm, 8 lần trúng đích. Chỉ số bàn thắng kỳ vọng của Tây Ban Nha là 1,9, có nghĩa là nếu tận dụng cơ hội ở mức trên trung bình một chút, đội bóng này có thể ghi tới 2 bàn thắng mà không cần tới pha phản lưới của đối thủ. Có tới 1/3 số lần chạm bóng của Tây Ban Nha đến ở khu vực 1/3 mặt sân về phía Italy. Họ đạt tỷ lệ chuyền chính xác 85,6% trong vùng này. Lamine Yamal 16 tuổi và Nico Williams 21 tuổi, mỗi người có 4 pha qua người thành công, tạo ra tổng cộng 5 cơ hội. Một đôi trẻ tuổi này làm khổ hàng thủ Italy và đều có tình huống đưa bóng đến cột dọc, xà ngang. Tỷ lệ giữ bóng của Tây Ban Nha là 57%, không phải con số cao đối với một đội kiểm soát áp đảo. Tuy nhiên, Italy chỉ chạm bóng 2 lần trong vòng cấm Tây Ban Nha suốt cả hiệp 1, tính đến phút 80, con số chỉ được nâng lên thành 6 lần. Đây là lần duy nhất trong lịch sử thống kê của Opta từ năm 1980, Italy không thể tung ra đến 5 cú sút. Đối thủ gần nhất ép Azzurri vào cảnh này chính là Tây Ban Nha ở trận tứ kết Euro 2008. Nhìn chung, những cổ động viên trung lập chờ đợi trận cầu đinh cân tài cân sức đã phải thất vọng. Chỉ có một đội chứng minh được sức mạnh của ứng viên vô địch ở trận đấu rạng sáng nay, ngày 21 tháng 6, và đó không phải Italy, đội giành cúp cách đây 3 năm.